Xin chào mừng tất cả mọi người đã đến với Không Cay Không Về. Anh có muốn có một chút sữa không? Cho nữa. Chưa, anh chưa cần sữa nhưng mà Em cần. Cảm ơn Mastercard đã đồng hành cùng Không Cay Không Về với giải pháp thanh toán dễ dàng giúp tạo ra vô vàn những khoảnh khắc đặc biệt và vô giá. Ngoài ra, chương trình còn được tài trợ bởi các thương hiệu Good Food, Aquafana, Camerio. Xin chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với Không Cay Không Về Season 3 thuộc Flavors Việt Nam. Đây là một show mà bọn mình sẽ phỏng vấn những nghệ sĩ rất là đặc biệt. Đặc biệt là vì sân khấu chính của họ chính là ở bếp. Và bây giờ mình xin giới thiệu đầu bếp của tập ngày hôm nay, anh Hoàng Tùng. xin chào Vinh. Anh. Wow. Chào Vinh đến với cả nhà hàng A Bay Tùng. Đầu tiên em muốn hỏi là nhìn cái món cách trình bày nó rất là đẹp, nó chính xác và nó nhìn rất là nghệ thuật. Nhưng anh có thể giải thích cho em hay là giới thiệu cho em về món này không? Thực ra đây là một cái món ăn cũng khá là đặc biệt bởi vì là nó bắt đầu từ menu mùa hè vừa rồi của bọn anh ở Tùng Dining và kể cả ở A Bay Tùng. Tức là thường khi mà mùa hè mọi người sẽ nghĩ đến là khi mọi người nghĩ đến phở của Việt Nam thì mọi người sẽ nghĩ đến một cái loại phở rất là nóng, tức là một cái loại súp. Nhưng mà bởi vì là mùa hè, cái menu mùa hè đấy thì anh muốn tạo ra một cái sự khác biệt, đấy là mình muốn thay đổi về mặt nhiệt độ và về mặt gọi là texture của loại món ăn này. Có một cái ý tưởng rất là hay, đấy là mình biến từ một loại phở súp nóng mình sẽ biến nó thành một loại thạch. Thì đấy là cái bọn anh sẽ kết hợp, và cùng với đây thì nó cũng là một sự kết hợp của những nguyên liệu cao cấp, bởi vì A Bay Tùng và Tùng Dining là những nhà hàng về menu thưởng thức, cho nên là về cái chất lượng của nguyên liệu nó cũng rất là quan trọng. Thì ở đây thì bọn anh dùng đến cái Wagyu A5, tức là một cái dòng bò của Nhật là cao cấp, rất là cao cấp và gần như là một cái phân hạng gọi là cao nhất của các dòng bò Nhật. Thì cái phần này ăn khi mà kết hợp với cả cái phần thạch phở ấy, thì nó sẽ tạo ra một hương vị rất là đặc biệt, bởi vì nó vừa có độ béo và nó lại vừa có độ thơm của các loại gia vị của Việt Nam. Và ở đây thì anh có thêm một chút cái sự đặc biệt, đấy là anh sẽ kết hợp với cả một chút ẩm thực của Tây Bắc. Tức là ở dưới cái lớp thịt bò này mình sẽ có một lớp chẩm chéo. Thì nó là một loại chẩm chéo tươi, là kết hợp giữa mùi tàu cùng với cả các loại gọi là mùi ta nữa, ở đây gọi là ngò rí đấy, cùng với các loại mắc khén với cả gừng. Thì ở dưới nữa thì có một lớp bánh phở. Thì đây là một loại kết hợp nó khá là mới và cái hương vị thì nó cũng khá là đặc biệt. Thì ở trong Sài Gòn này thì anh làm một cái phiên bản cùng với cả chẩm chéo, còn ở ngoài Hà Nội thì anh làm đơn thuần là sẽ chỉ đơn giản là phở thịt và bánh phở với cả một loại nước sốt làm từ ớt thôi. Thì ở hai vùng thì anh sẽ làm hai version nó hơi khác nhau. Thế chắc là em xin phép thử. Ok, được. Chắc mình sẽ ăn từng miếng nhỏ nhỏ một này, hay là ăn mình như nào? Bình thường thì cái này mình sẽ ăn tất cả mọi thứ cùng một lúc, nhưng mà bởi vì mình sẽ kết hợp với các loại nước chấm, các loại ớt khác nhau ấy, thì cho nên là mình sẽ chia làm 3. Thì khi mà mình đã chia làm 3 thì mình sẽ ăn tất cả mọi thứ cùng một lúc. Đây cũng đỡ, cho nên em sẽ chia làm 3 phần nhá. Ok, dạ. Này đúng chưa nhỉ? Đúng rồi. Tại vì lúc nãy em có quan sát anh làm ấy, em thấy anh đo rất là cẩn thận. Kiểu anh dùng thước. Không được, bởi vì thực ra là ở trong ẩm thực cao cấp thì có một cái nó rất là quan trọng, ảnh hưởng đến thành công của nhà hàng rất là nhiều, đấy là sự đồng đều ấy. Tức là mình không thể nào mà hôm nay mình làm một hình thức và ngày mai mình làm hình thức được, cho nên tất cả mọi thứ nó đều sẽ phải có một cái quy chuẩn nhất định trong ẩm thực. Và cái đấy cũng giúp để mọi người cùng nhau kiểm soát được cái gọi là sự đồng đều trong cái nấu ăn trong cái môi trường cao cấp. Cái đấy nó rất là quan trọng ấy. Thì nó đạt được cái độ chuẩn xác thì tất nhiên nó sẽ cũng chẳng có gì tuyệt đối cả, nhưng mà mình sẽ cố gắng đuổi theo nó. Đấy là cái mà mình muốn.
Cái tiêu chí của anh khi mà anh chọn một cái nguyên liệu, tiêu chí của anh là gì? Anh vẫn ưu tiên những cái nguyên liệu hoặc là những cái thành phần nó liên quan đến tính chất của Việt Nam, hoặc là có thể phản ánh một phần của văn hóa Việt Nam. Tuy nhiên thì có một cái rất là quan trọng trong ẩm thực như anh nói, đấy là chất lượng và sự đồng đều. Việt Nam có thể có rất là nhiều nguyên liệu tốt, rất là nhiều nguyên liệu ngon, nhưng mà về cái sự đồng đều thì mình vẫn có thể bằng một cái nào đấy mình vẫn chưa đạt được. Ví dụ như là đối với ở Tùng Dining A Bay Tùng thì bọn anh sẽ chạy một cái menu tầm khoảng 3 tháng. Thì trong 3 tháng đấy tất cả mọi thứ nguyên liệu nó sẽ phải có một cái chất lượng tương đương nhau. Và khi mà thực khách ăn ở cái ngày đầu tiên của menu với cái ngày cuối cùng kết thúc menu, cái chất lượng nó cũng phải tương đương nhau. Cho nên là anh cố gắng hết sức để dùng nguyên liệu Việt, nhưng mà chỉ đến khi mà phải đạt được cái tiêu chuẩn về chất lượng và sự đồng đều. Còn nếu không thì thực ra là bọn anh hoàn toàn có thể có rất nhiều sự lựa chọn, bởi vì là ở đây bọn anh cũng làm đến bên về ẩm thực đương đại, cho nên là anh cũng không giới hạn cái thứ ẩm thực của mình phải nấu là ẩm thực của Việt Nam, Trung Quốc hay Nhật Bản, bởi vì đối với anh thì ẩm thực nên là một cái gì đấy nó không có biên giới. Trong cái chuyến đi của mình, anh muốn mang thực khách đến tất cả các cái ngóc ngách của hương vị, mà nó quan trọng nhất là cuối cùng đến khi kết thúc bữa ăn họ cảm thấy họ vừa có được một cái trải nghiệm rất là hay và họ có được một cái trải nghiệm rất là thú vị khi đến với nhà hàng. Đấy là cái mục đích của bọn anh. Tức là cái thử thách lớn nhất đối với anh thì trong nguyên liệu thì nó là cái sự đồng đều, đúng không ạ? Chính xác. Rồi, bây giờ em sẽ thử. Ok. Đây thử cái này. Đây. Đây. Rồi, ok. Em muốn nó đúng ấy, nó không bị kiểu thay đổi cái. Thì nói chung là nó là một cái cảm giác nó tại vì khi mà em nhìn ấy, lần đầu tiên em nhìn ấy, em cũng cảm giác là nó có cái gì đấy kiểu thạch. Bởi vì nhưng mà nó rất là phở ấy, nó như là mình. Đúng rồi, nó rất là mới. Nó tan ra trong miệng. Bởi vì anh thấy một trong những cái rất là hay trong ẩm thực cao cấp đấy là sự sáng tạo và cái sự bất ngờ ấy. Một trong lý do mà tại sao anh rất là thích cái menu thưởng thức, bởi vì như này, thực ra đứng sau cái menu thưởng thức nó là một cái câu chuyện rất là khoa học. Ví dụ như là bản chất của em ấy, khi mà em ăn một món ăn ấy, chỉ cần đến miếng thứ 3 thôi là miếng thứ ăn thứ 3 là bắt đầu em cảm thấy bắt đầu chán về mặt tâm lý. Bởi vì em đã biết cái gì nó sẽ xảy ra. Em sẽ ăn từng hương vị, bởi vì một cái món ăn của tasting menu này nó chỉ khoảng 2-3 miếng thôi. Tức là khi mà em ngừng cái miếng đấy là em vừa đủ thèm và em vừa đủ để nhớ nó. Kể cả như trong menu của A Bay Tùng hay Tùng Dining, bọn anh chỉ duy nhất để tên 2 nguyên liệu. Tức là ví dụ như là trong một dòng của anh sẽ để duy nhất 2 nguyên liệu, ví dụ như là củ dền với dưa hấu chẳng hạn. Giống như là cái câu chuyện của bát phở này, anh để trong menu là phở và beef, họ sẽ nghĩ là chắc là một bát súp nóng, đúng không? Tức là cái này của anh hoàn toàn thay đổi cái tư duy của họ về một bát phở. Tức là nó trông nó cũng không hề giống. Chính xác. Cái gì liên quan đến nó là từ nóng, nó là từ nóng sang lạnh, nó là từ những cái texture nó rất là khác nhau, từ cái việc là nước súp trở thành một cái việc dạng dẻo và cùng với cả những cái sự kết hợp khác nữa thì nó tạo ra một cái bản tổng hòa về một cái đĩa khiến cho họ cảm thấy là vừa quen mà vừa lạ, mà lại có những cái gì đấy nó rất là đặc sắc. Bởi vì người Việt mình rất nổi tiếng street food, nhưng mà trong các cái cuộc chơi của fine dining thì của người Việt của mình vẫn đang ở một vị trí đang rất là khiêm tốn. Cho nên là khi mà mình làm thực, bọn anh cố gắng để người Việt cùng nói chung một loại ngôn ngữ quốc tế. Bởi vì nó cũng là câu chuyện vì sao mà cách đây 3 năm khi anh trở về từ Đan Mạch, anh mở nhà hàng Tùng Dining ở Hà Nội, là nhà hàng đầu tiên ở Việt Nam chỉ bán duy nhất về menu thưởng thức. Thì nó cũng là một cái bắt đầu cũng rất là khó khăn, nhưng mà em thấy anh có nói là một cái bài mà em đọc thì anh chia sẻ là lúc mới về là anh cũng mất thời gian rất là lâu để làm quen. Khi mà anh nói là anh ở đúng rồi, ở bên ngoài lâu, đúng không? Thì khi về thì cái khó khăn đấy là trong cuộc sống hàng ngày hay là nó liên quan đến cả cái chuyện nấu ăn và thưởng thức đồ ăn? Chính vì thế mà thời đấy thì anh đến bây giờ anh vẫn cảm thấy là mình rất là tự hào vì một cái rằng là thời đấy mình đã đủ dũng cảm để mình đi tiếp và đủ dũng cảm để mình đi ngược lại những cái ý nghĩa, những cái mà người khác nói rằng là không thể làm được. Thì nó cũng là một quá trình rất khó khăn, có rất là nhiều cái phải thay đổi và cũng sẽ phải có rất là nhiều cái hy sinh ở thời điểm đấy về cả thời gian, tiền bạc, công sức và rất là nhiều câu chuyện khác. Nhưng mà đổi lại thì mình vẫn tự hào về những cái mình đã có thể làm được cho ẩm thực Việt Nam ở thời điểm đấy, và thậm chí là nó cũng có những ảnh hưởng rất là tốt đến tận bây giờ. Như em thấy bây giờ Việt Nam bắt đầu có rất là nhiều nhà hàng bán về menu thưởng thức sau khi Tùng thể hiện là đã thành công. Đấy là một điều mà đến tận bây giờ anh vẫn cảm thấy rất là tự hào. Tại vì lúc nãy em có hỏi anh về nguyên liệu thì tất cả mọi thứ anh chọn rất là kỹ càng. Thì đây là có một câu hỏi
là những nguyên liệu nào đã tạo nên đầu bếp Hoàng Tùng như bây giờ? Anh thì chắc anh có khoảng anh nghĩ anh có 3 tính chất mà để anh nghĩ là để anh có được anh như bây giờ. Thì thứ nhất là anh làm việc rất là chăm chỉ. Hồi khi bởi vì anh không phải là anh chưa bao giờ vào trường nấu ăn cả. Hồi xưa là anh học về kinh doanh tại Phần Lan và anh tốt nghiệp kinh doanh ở Phần Lan, ở đại học ở Phần Lan. Thì trong cái hồi đấy thì bọn anh trong thời sinh viên ấy thì mình vẫn phải đi làm mà. Thì hồi đấy thì mình đi làm để lấy tiền để kiểu đi du lịch hoặc lấy tiền đi ăn. Hồi đấy bọn anh không phải trả tiền học và mình đi làm ở các nhà hàng nhỏ ấy. Thì chính vì đấy mình đi làm rất là nhỏ và dần dần cái niềm đam mê ẩm thực của anh nó bắt đầu nó tăng lên dần. Và đến một thời điểm đến cuối cùng khi mà anh gần tốt nghiệp, anh nghĩ rằng là bây giờ mình đứng giữa một cái ngã ba con đường, rằng là mình sẽ chọn là mình đi theo nghề bếp hay là mình sẽ chọn mình đi theo một con đường về kinh doanh hoặc là kinh tế. Cho nên thời điểm đấy anh quyết định là anh không về nước và anh quyết định anh xin vào làm việc miễn phí tại các cái nhà hàng có sao Michelin ấy. Thì bởi vì hồi đấy là ở Helsinki có 4 nhà hàng có 1 sao Michelin. Thì hồi đấy bởi vì anh không có gì trong tay cả, anh không phải là người làm đầu bếp và anh không phải là người học cái nghề đấy. Nhưng mà anh có một cái tâm niệm rằng là nếu mà mình muốn trở thành một người giỏi ấy, hoặc là mình muốn đi một con đường nó shortcut mà theo một cách nó hợp lý, thì mình phải được rèn luyện và mình phải được học hỏi và mình phải được trau dồi dưới những người giỏi. Đấy là một cái mà đối với anh đến tận bây giờ anh nghĩ nó vẫn rất là đúng. Sau này đôi khi các bạn nhân viên có hỏi cũng buồn cười, các bạn cũng hỏi là kiểu nếu mà anh tìm kiếm nhân viên thì anh sẽ tìm kiếm con người như thế nào ấy. Thì thực đấy ra là điều em thắc mắc. Nếu mà anh thực ra cái câu trả lời nó đơn giản, mình tìm kiếm ở mình tìm kiếm ở các bạn nhân viên ấy chính là con người của mình hồi xưa ấy. Một trong những tính chất nữa đối với anh mà anh luôn nói với tất cả các bạn, đối với mình là bọn em phải luôn khiêm tốn ấy. Đối với anh là khiêm tốn là một cái đức tính cực kỳ quan trọng ấy. Bởi vì là nếu mà mình không khiêm tốn thì chắc chắn là không ai muốn dạy mình bất cứ nghề gì cả, không ai muốn dạy mình bất cứ một kỹ năng gì cả. Cho đến khi mà mình còn khiêm tốn thì mình sẽ còn tỉnh táo và mình sẽ còn tiếp tục có thể bước tiếp đến cái nghề nghiệp của mình. Còn đến một ngày mà mình nghĩ rằng mình trở thành một người giỏi đấy thì thực sự anh nghĩ rằng mình cũng không còn gì để phấn đấu nhiều lắm nữa ấy. Cái đấy rất là quan trọng. Còn cái cuối cùng thì đối với anh thì tạo ra anh thì anh nghĩ đấy là chữ nhẫn. Bởi vì cái tính nhẫn nại và bền bỉ là cái quyết định thành công rất là lớn. Có rất là nhiều người từ bỏ. Bởi vì trong cuộc sống hiện nay có rất là nhiều người sẵn sàng nói rằng là tao sẵn sàng để nhận công việc này. Đến một công ty hỏi việc, kể cả đến nhà hàng, bảo là em thấy nhỉ, em sẵn sàng làm mọi thứ để làm với anh, em sẵn sàng làm mọi thứ để cống hiến, để làm công việc này. Nhưng mà thực sự có rất là nhiều người có thể nói ra câu đấy, nhưng mà rất ít người đủ lòng dũng cảm để có thể đối mặt với công việc đấy khi nó gặp khó khăn. Đối với anh ý, theo những anh biết ý, đi lên đến một cái đỉnh cao nhất định ý, họ phải đi từ những cái nơi thấp nhất. Ví dụ như là anh cũng bắt đầu từ rửa bát, rất nhiều người bắt đầu rửa bát. Tất cả mọi người đều phải bắt đầu từ những công việc rất là nhỏ. Bởi vì để em có thể lãnh đạo được hoặc là để em có thể có được một tầm nhìn ấy, thì cái quan trọng nhất đấy là mình phải hiểu tất cả ngóc ngách của vấn đề. Em làm sao có thể nói được một đứa rửa bát nếu em không biết cách rửa bát? Nếu em không thể nếu làm sao em bảo được nhân viên nếu mà em không biết cách cắt thải, em không biết cách gọi là sắp xếp công việc. Bởi vì thực ra trong cái nhà hàng ấy, chính ra vị trí rửa bát là một trong vị trí được tôn trọng nhất và được mọi người yêu quý nhất. Bởi vì thực sự đấy là công việc rất là vất vả, rất là cũng không được sạch sẽ, bởi vì đôi khi dầu mỡ mọi thứ, kể cả có máy rửa bát. Nhưng mà cái vấn đề nữa là người rửa bát phải cực kỳ thông minh. Bởi vì chỉ cần cho một thằng nó không có tư duy, bởi vì cái nơi duy nhất để test tư duy là chỗ rửa bát. Bởi vì thằng nào mà không rửa bát được, hoặc là thằng nào mà không thể nào sắp xếp bát sau khi rửa được, hoặc không hiểu được flow ấy. Rửa được bát là phải hiểu được flow của nhà hàng, phải hiểu được khi nào bếp trưởng cần cái gì, hoặc là xong rồi đĩa này phải thậm chí đọc được cả ticket để biết rằng bây giờ món này như này và nó phải nhanh, mà những thằng nhanh thì bao giờ nó cũng là thằng khôn. Và nó cho nên là thực ra khi mà làm rửa bát ấy, mình sẽ biết được rất nó thể hiện hết mà, nó thể hiện hết. Và thứ hai nữa nó thể hiện cái sự bền bỉ của mình. Rửa bát là công việc rất là mệt, rất là cực, cho nên là cái thể hiện cái sự nhẫn nại và bền bỉ. Bởi vì có rất nhiều bạn chỉ cần rửa bát, ok rửa bát cũng rất là tốt, nhưng khoảng 1 tiếng sau bắt đầu kêu, bắt đầu kiểu, cho nên anh bảo cái thái độ rất là quan trọng. Em muốn hỏi là trong cái thời gian mà anh đi làm ở các bếp đấy hay là anh đi làm thêm đấy thì anh có gặp được những người mà gọi là dạng như là một người thầy, hay là nói được cho mình những cái có kỷ niệm hay có những cái bài học gì từ những người đấy không? Thực ra là trong ẩm thực là như này, tất cả mọi người đều là thầy của mình cả. Đối với anh ẩm thực là một cái gì đấy nó rất là cởi mở. Tức là khi nhắc đến ẩm thực ấy thì mình nên có một cái open minded, tức là có một cái tư duy rất là phóng khoáng. Bởi vì là
nó mang tính rất là cá nhân, và đôi khi nó là mang cả màu sắc văn hóa nữa. Cho nên rằng là đối với anh ấy, đôi khi anh học được rất nhiều kỹ năng hay, không phải từ đầu bếp đâu nhá, mà từ chính những người bạn như anh nói, những thằng rửa bát. Nó có rất nhiều kỹ năng hay luôn, hoặc là kể cả những người bạn anh làm vị trí nó rất là thấp, nhưng mà bởi vì cái văn hóa rất là khác và bởi vì cái cách nhìn nhận của vấn đề rất là khác, cho nên anh thấy đấy là một cái rất hay và rất đẹp của ẩm thực. Tức là khi em bước vào mỗi nhà hàng khác nhau, vào mỗi nhà hàng Michelin khác nhau, hay kể cả những hàng bình khác nhau ấy, nó như là đi vào một thế giới rất là riêng của mỗi con người. Có những nhà hàng, có những ông đầu bếp thì ông chỉ sử dụng các nguyên liệu nó rất đơn giản thôi, cực càng đơn giản càng tốt, và ông ấy biến cái nguyên liệu đấy trở thành một cái gì đấy nó rất là đẹp mà mọi người không bao giờ có thể nghĩ ra. Giống như hồi xưa có một cái nhà hàng anh làm thì nó có một món tên là potato and onion, tức là khoai tây với cả hành ấy. Tức là mọi người sẽ không bao giờ nghĩ được rằng là tại sao hai cái nguyên liệu đơn giản như thế có thể tạo ra một món ăn nó tuyệt vời như thế. Nhưng mà để làm ra cái đấy thì cái đấy nó liên quan đến cái sự sáng tạo của người đầu bếp và đến cách tiếp cận đến ẩm thực của người đầu bếp đấy. Nhưng mà sẽ có những nhà hàng mà khi mà đến Pháp chẳng hạn, có rất nhiều nhà hàng theo phong cách rất là classic, tức là họ sẽ dùng những cái nguyên liệu đắt nhất có thể, những nguyên liệu nào xịn nhất có thể, và họ sẽ đụng chạm rất là ít đến nó và bảo toàn nguyên liệu, và để cho chỉ dùng rất đơn giản nhưng mà nó cũng rất đặc biệt. Hoặc là có những nhà hàng Michelin khác thì họ sẽ có một câu chuyện như này, tức là họ sẽ dùng các cái ẩm thực rất hiện đại như ẩm thực phân tử này, hoặc là họ dùng các cái kỹ thuật rất là, nói chung là nhìn vào nói chung là nó là một thế giới khác, nó cảm giác như genius ấy. Nhưng mà câu chuyện đấy không đồng nghĩa với việc rằng là ai hơn ai. Câu chuyện đấy thể hiện về một cái sự thể hiện một cái sự đa dạng trong cái thế giới ẩm thực cao cấp, và thể hiện được rằng nó giống như một cái là tranh tạo thực với tranh trừu tượng ấy. Nó là nghệ thuật mà, cho nên là có nhiều người em nhìn một bức tranh em không hiểu, nhưng đối với một người khác là có giá trị. Cho nên rằng là anh cảm thấy đôi khi là rất là, đối với anh khi anh về Việt Nam, đôi khi thì hồi xưa anh bị một cái là anh cảm thấy rất là kỳ lạ, tại sao một người khác lại hỏi một người khác trước khi đi ăn. Bởi vì hoàn toàn đấy là cảm xúc cá nhân, và nếu mà theo một ý cách... là anh hỏi là kiểu ăn đây ngon không, hay là đi đâu. Nhưng mà cái đấy là một cái rất phi logic, bởi vì rằng là mỗi người là một vị giác khác nhau và mỗi người là một trải nghiệm khác nhau. Đặc biệt trong ẩm thực thì cái tốt nhất rằng là hãy đến trải nghiệm bằng bản thân của mình, và mình đánh giá bởi bản thân của mình, chứ không có bất cứ một cái vị giác nào nó superior hơn người nào cả. Một tay ba nuôi mình lớn lên ở đất Sài Gòn này. Dù vất vả cách mấy, ba vẫn luôn tìm ra cách để tạo ra niềm vui từ những điều nhỏ nhặt thường ngày. Mình nhớ nhất là những lần hái rau ngò ôm rồi nấu canh chua cá lóc. Đó là sợi dây kết nối giữa ba con mình. Cũng được vài năm rồi mình chưa có dịp về thăm nhà, nên lần trở về này sẽ thật đặc biệt. Gái. Ba. Vâng, thì bây giờ thì mình sẽ thử trải nghiệm với ớt loại 1 nhá anh. Anh cắt miếng của anh. Em đây, em cùng anh luôn. Em với anh cùng một lúc. Và anh vừa bảo là bình thường anh không ăn cay. Thôi em lấy đi. Một chút thôi. Cái này làm cái gì nhìn sợ quá. Ok. Rồi, ok. Em rất là thích khi mà lúc mà mình nhai khoảng 2 lần rồi thì bắt đầu mình mới cảm nhận được cái thịt bò. Bởi vì là em thích cái cảm giác đấy. Hay mà, bởi vì nó khi ăn món này nó sẽ theo lớp. Bởi vì là cái hương vị đầu tiên của nó sẽ bao giờ cũng sẽ là một chút của vị phở. Nhưng mà khi mà bởi vì bò nó sẽ có rất là nhiều mỡ trong này, bởi vì nó là wagyu mà, thì em đến khi em phải nhai 2-3 miếng ấy, thì bắt đầu em mới cảm nhận được vị. Đấy thì là anh nghĩ nó khá nhiều hương vị, và sau đấy em sẽ cảm nhận được vị của cái chẩm chéo này. Đúng rồi. Cái màu xanh xanh ấy. Là cái mùi lúc sau nó mới dậy lên. Bởi vì nó tức là nó như kiểu là từng layer một nữa. Em có thể miêu tả được, nhưng mà khi mà cái độ palette của em nó đủ nhạy, em sẽ cảm giác là mình hiểu được nó, là kiểu nó ở các cung bậc nào ấy. Thì cái đấy nói chung là cũng tùy người đấy, tùy người họ sẽ cảm. Thì khi mà anh nấu thì ngày xưa anh luyện cái palette đấy của mình như thế nào? Cái cách anh luyện tập ấy. Câu hỏi cũng khá là hay, thực ra nó là một cái cũng khá là khoa học. Tức là cái palette của mình nó cũng như là cái con người mình ấy. Tức là palette của em nó như là một đứa trẻ con, và chỉ đến khi mà em ăn đủ ngon và em ăn đủ nhiều thì em mới bắt đầu cái lưỡi của em và cái palette của em bắt đầu nó phát triển. Nó là khoa học, cho nên là cái việc mà em
keep unhealthy là một này, em ăn healthy một cách nó tốt cho sức khỏe này, và em ăn những nguyên liệu nó tốt ấy, dần dần em sẽ nhận biết được. Rất đơn giản thôi. Em phải ăn đủ rất nhiều phở rồi em hoàn toàn sau đấy có thể nhận biết được rằng là thế nào là loại phở ngon và thế nào là không ngon. Lý do tại sao mà đôi khi mình cần phải ăn những thực phẩm nó tốt thì mình sẽ dần dần mình nhận biết được thực phẩm tốt. Nếu mà suốt ngày mình ăn những đồ nó không tươi thì làm sao mình biết được đồ tươi là như nào, đúng không? Thì nó rất là logic trong đấy thôi. Cảm ơn nhãn hàng bia Peroni Nacho Aruzo từ Ý đã đồng hành cùng chương trình Không Cay Không Về. Peroni ra đời từ kỹ nghệ chế tác truyền thống qua 3 thế hệ của các bậc thầy, thổi vào đó niềm đam mê, sáng tạo, ngẫu hứng bằng một phong cách rất tự nhiên và cực kỳ tinh tế. Peroni Nacho Aruzo, bia Ý, phong cách Ý. Mình sẽ ăn nốt người cuối cùng với cái ớt kia. Okay. Và trong lúc đấy thì em sẽ hỏi anh những câu hỏi dạng như kiểu trivia, kiểu hỏi những câu mà ngắn đấy. Anh sẵn sàng chưa? Ớt này vẫn ăn được, nhưng chắc là do ăn ít. Ồ, em lấy được cũng chuẩn luôn này. Quả này có vẻ Anh đây, miếng này em sẽ phết một miếng như này luôn. Ok. Anh có muốn có một chút sữa không? Cho đỡ. Chưa, anh chưa cần sữa nhưng mà Em cần. cái này nó rất là long lasting ấy, nó kiểu kéo dài ấy. Có bao nhiêu dạng pasta trên toàn thế giới? Bao nhiêu? Số lượng bao nhiêu? Anh chịu cái đấy nói anh không dám nói rồi. Đôi khi bọn Ý nó hỏi gì là anh không dám trả lời ấy. Anh có một người bạn rất là thân tên là Nico, nó là đầu bếp của Cuisine ấy. Và nó kiểu nó gần như nó coi ẩm thực, nó coi đồ ăn là gần như là kiểu một cái gì nó rất là tôn giáo ấy. Cho nên khi nó hỏi bất cứ gì bằng liên quan đến ẩm thực Ý anh không dám trả lời, vì nếu mà trả lời sai kiểu điểm cãi nhau rất là to. Câu trả lời em tìm được ở trên mạng. 600, có 600 loại pasta tất cả. Nước nào tiêu thụ nhiều cà phê nhất? Phần Lan. Phần Lan. Tiêu thụ hay là uống? Uống. Phần Lan. Tiêu thụ. Phần Lan. Phần Lan. Nước nào ăn ít thịt nhất? Ăn ít thịt nhất ạ? Ăn ít thịt nhất là chắc vẫn chưa biết được. Câu trả lời mà em tìm được thì là Ấn Độ. Ấn Độ á? Ấn Độ. Ok. Ấn Độ. Anh nghĩ Ấn Độ đấy nhưng không dám trả lời. Tiramisu có nghĩa là gì? Cái này cũng có nguồn gốc từ Ý luôn. Thực sự em biết rồi. Em mới search rồi, ý nghĩa của nó là pick me up. Pick me up. Okay. Pick me up. Thiên nga là loài động vật được bảo vệ tại UK, tức là mọi người không được phép ăn thịt thiên nga, nhưng mà nếu mà được ăn thì chỉ có một người được ăn thôi. Là nữ hoàng. Đúng, đúng. Pizza Hawaii được phát minh ở nước nào? Không dám gọi Ý nhá. Pizza Hawaii. Anh không biết. Anh không ăn pizza nhiều. Nó lại là Canada. Động vật có vỏ nào, tức là khi nó sống thì mình có thể ăn? Động vật có vỏ à? Vâng. Sống. Anh có chóng mặt không? Em hơi. Anh không biết. Cho nên anh chưa rõ. Con hầu. Hầu á? Vâng. Có vỏ mà. Ý ở đây là em hỏi là ăn được vỏ chứ. Ý là gì? Ý là em hỏi là động vật có vỏ nào khi mà nó còn sống mình cũng ăn được. Cái mục đích ban đầu của ketchup sốt cà chua để làm gì anh biết không? Ketchup à? Ketchup. Cái chắc để anh tìm hiểu thêm vậy. Khi mà em search thì nó nói là thực ra ketchup ban đầu phát minh ra để điều trị tiêu chảy. Tiêu chảy á? Ok. Anh bảo rồi anh không tìm hiểu nhiều về
Cuối cùng câu cuối cùng này. Ớt và cam cái nào nhiều vitamin C hơn? Cam đúng không? Là ớt. Em cũng bất ngờ. Tất cả những cái này em đều là mới tìm được hết. Cũng hay mà. Thông tin về giống như là ở A Bay Tùng hay ở Tùng Đai Ninh ở đây này, bọn anh luôn có một cái food cart. Thật ra anh nghĩ là bọn anh là cái đầu tiên ở Việt Nam ấy, nhà hàng đầu tiên ở Việt Nam làm ấy. Bởi vì bọn anh 120 món đúng không? Thì là thực khách sẽ rất là khó nhớ, hoặc là đôi khi họ không muốn nghe present từ các bạn ấy, bởi vì đôi khi họ vẫn không rất là bận. Họ nói chuyện thì đôi khi họ muốn nhìn lại cái menu đấy, hoặc họ muốn nhìn lại nguyên liệu đấy, thì bọn anh bao giờ có một cái food cart. Với mỗi món ăn, với mỗi cái món ăn ấy, anh sẽ mang ra một cái card, trong đấy nó chứa đựng thông tin về những thông tin nó thú vị về một cái nguyên liệu chính trong đấy. Thì thứ nhất là họ sẽ kiểu như là thu thập lại cái tập bộ đấy, sau mỗi menu họ đến ăn thì họ sẽ có một cái gần như là một cái bộ sưu tập 20 cái lá bài đấy liên quan đến 20 cái món ăn và 20 cái hương vị và 20 cái thông tin rất đặc biệt trong đấy. Thì họ gần như là một cái bộ sưu tập ấy. Rất cảm ơn anh Tùng hôm nay đã giới thiệu với em món. Anh giới thiệu lại cho em tên, em đang đầu em đang đơ quá. Thực ra món này ở trong menu của anh sẽ ghi là bò và phở. Bò và phở. Anh sẽ ghi là phở gạch ngang beef hoặc là noodle gạch ngang beef. Và khi mà mang ra thì đấy đúng rồi, một sự bất ngờ hoàn toàn khi nhìn. Thì đấy là cái mà bọn anh muốn làm ở đây. Đấy là cái mà thực ra cái này là một cái sự kết hợp nó cũng khá là mới và cũng được đón nhận bởi rất là nhiều thực khách ấy. Họ cũng rất là thú vị, đặc biệt là kể cả khách nước ngoài. Thì nói chung là em cảm thấy kể cả qua cái món ăn như này thôi thì nó cũng thể hiện qua cái mà anh muốn làm, tức là ở Tùng Đai Ninh hay A Bay Tùng ấy thì anh làm một cái gì nó mang một cái ngôn ngữ quốc tế rất là nhiều. Tức là kể cả người Việt cũng ăn được, mà các thực khách nước ngoài cũng ăn được. Cho nên thực ra là trong đợt dịch vừa rồi hay mọi thứ ấy, nó chưa bao giờ là vấn đề của anh cả. Bởi vì mỗi khi mà nhà hàng mở lại thì bọn anh vẫn có những tập khách rất là riêng của mình. Nếu mà khách nước ngoài không đến được thì khách Việt sẽ lấp đầy chỗ người nước ngoài. Còn nếu mà mở cửa lại thì tỷ lệ nó sẽ hòa nhau. Hoặc là ai trước, ai đăng ký trước thì sẽ... Cho nên là được một cái là anh cảm thấy là mình có thể làm được một cái món ăn mà được đón nhận bởi cả các nền văn hóa khác nhau. Đấy là cái rất là quan trọng khi mà mình không những mà mình có thể phục vụ, bởi vì có rất là không những là mình chỉ có thể phục vụ được khách nước ngoài không, mà mình còn có thể mang lại những trải nghiệm ẩm thực rất là mới cho cả chính người Việt của mình nữa. Đấy là cái mà anh đang rất là cố để làm ấy. Cảm ơn anh thì đã mời em đến đây chia sẻ và em được biết được thêm rất nhiều thứ, ví dụ như cái chuyện rửa bát đó là một chuyện rất là quan trọng đúng không ạ? Là bây giờ thì anh em mình chắc chào khán giả của Không Cay Không Về. Xin chào mọi người. Cảm ơn Mastercard và các nhà tài trợ Good Food, Aquapana, Peroni và Kemerio đã đồng hành cùng với Không Cay Không Về.